Tôi về điều dưỡng sầm sương, mênh mang sóng nước dập dờn biển khơi. Thiên nhiên ban tặng cho đời nơi đây cảnh vật như lời cổ xưa. Đứng đây mà ngỡ như mơ, xanh xanh trường lệ như chờ đợi ai. Bác ơi, biển rộng sông dài, bác đi kéo lưới kéo chài cùng dân. Giờ đây cháu ký hơn tưởng như bác đứng cạnh nhà mình đây thôi, reo lên chống mái cho ngồi xa thân nhớ bác một thời qua đây. Vi vu gió thổi hàng cây, lao sao xuống biển đông đầy hàng tôm.